Ok, một bức thư từ bạn cũng không bị tên luôn. Rồi, bắt đầu nha. Mới anh ơi, Happy Birthday Unify. Em chúc các anh trong năm hoạt sắp tới sẽ đạt được thật nhiều thành công và luôn luôn hạnh phúc nhé. Dù chỉ mới là fan của các anh gần đây thôi, nhưng em thật sự thấy rất là vui và may mắn luôn ấy anh. Vì nhờ có các anh mà tuổi 18 của em có thêm màu sắc nè. Có thấy cái tay của nào? Thương các anh nhiều thật nhiều. Tuy không thể đi với các anh từ những buổi đầu tiên, nhưng em sẽ đi với các anh thật lâu, thật lâu về sau, em hứa đó. Ok. Forever Julie. Love you and thank you for everything. Ok. Không tên mày, không đi tên luôn. Các bạn kêu đó. Là